Đừng vội mua thêm nước tẩy rửa, nước khử mùi hay dung dịch vệ sinh nhà bếp. Trong nhà mình có khi đã có sẵn một thứ rất rẻ, nhưng dùng được cho rất nhiều việc, đó là baking soda. Một ít baking soda có thể giúp rửa sạch mùi tanh trên tay, làm bớt mùi tủ lạnh, khử mùi giày, lau dầu mỡ trong bếp, làm sạch bồn rửa, thậm chí cả nhà tắm. Nhưng dùng baking soda cũng phải biết chỗ nào nên dùng, chỗ nào không nên. Vì nếu dùng sai, mình có thể làm chày bề mặt đồ dùng, làm khô da tay, hoặc để lại cặn trắng rất khó chịu. Ở video trước, cô bà đã chia sẻ những công dụng của baking soda trong vườn rau rồi, cho nên hôm nay, video này chỉ nói về những mẹo khác, gần gũi hơn với sinh hoạt hàng ngày trong nhà. Rồi, mình vô ngay cách đầu tiên nha. Cách thứ nhất là dùng baking soda để rửa tay sau khi làm vườn, làm cá hoặc nấu nướng. Các bác nào hay trồng rau, nhổ cỏ, bốc đất, làm cá, cắt hành tỏi thì biết rồi đó. Có những mùi bám trên tay, rửa xà bông một lần vẫn chưa hết. Mình chỉ cần làm ướt tay, lấy một chút baking soda cho vào lòng bàn tay rồi xoa nhẹ. Xoa kỹ ở đầu ngón tay, kẽ móng tay, lòng bàn tay, sau đó rửa lại bằng nước sạch. Cách này giúp giảm mùi tanh, mùi hành tỏi, mùi đất và làm tay sạch hơn. Nhưng các bác nhớ dùng ít thôi nha. Baking soda có tính kiềm nhẹ, dùng nhiều hoặc chà mạnh quá có thể làm khô da tay. Cách thứ hai là rửa rau củ và trái cây. Rau củ mua ngoài chợ hay siêu thị nhìn sạch vậy thôi, nhưng trên bề mặt vẫn có thể còn bụi, đất, trứng sâu nhỏ hoặc chất bám lại trong quá trình vận chuyển. Với trái cây ăn cả vỏ như táo, lê, nho, cà chua, dưa leo, mình làm ướt trái cây, rắc một chút baking soda rồi xoa nhẹ. Sau đó rửa lại thật sạch dưới vòi nước. Với rau có nhiều khe như bông cải xanh, bắp cải, cải thảo, xà lách, mình pha một thau nước với một muỗng cà phê nhỏ baking soda, ngâm khoảng 5 phút rồi rửa lại nhiều lần bằng nước sạch. Đừng ngâm quá lâu nha các bác. Rau mềm mà ngâm lâu quá thì dễ bị dập, mất độ tươi, ăn không còn ngon. Cách thứ ba là khử mùi tủ lạnh. Tủ lạnh nhà mình để đủ thứ đồ ăn, cá thịt, rau củ, trái cây, đồ ăn thừa, nước mắm, hành tỏi. Lâu ngày mở ra có mùi là chuyện rất bình thường. Mình lấy một cái chén nhỏ, cho vào khoảng 2 muỗng baking soda, rồi đặt ở một góc trong tủ lạnh. Baking soda sẽ giúp hút bớt mùi hôi, mùi tanh và mùi đồ ăn cũ. Khoảng 1 tháng mình thay một lần. Nhưng các bác nhớ, cách này chỉ giúp giảm mùi thôi. Nếu tủ lạnh có đồ ăn hư, rau bị úng, nước thịt bị đổ ra thì mình vẫn phải lau dọn sạch sẽ. Cách thứ tư là khử mùi giày dép. Nhà nào có người hay ra vườn, đi làm ngoài trời, đi giày thể thao hoặc gặp mùa mưa thì giày rất dễ bị ẩm và có mùi. Mình lấy một miếng vải mỏng, cho vài muỗng baking soda vào, buộc lại thành túi nhỏ rồi nhét vào trong giày qua đêm. Sáng hôm sau lấy ra, giày sẽ khô thoáng và bớt mùi hơn. Nếu không có túi vải, mình có thể dùng khăn giấy giày gói lại, nhưng đừng đổ quá nhiều bột trực tiếp vào giày vì bột còn sót lại khi mang vào chân sẽ rất khó chịu. Cách thứ 5 là lau dầu mỡ trong bếp. Bị bám dầu nhẹ thì baking soda xử lý khá tốt. Mình làm ướt miếng mọt biển, chấm một ít baking soda rồi chà nhẹ lên chỗ có dầu mỡ. Baking soda có độ nhám nhẹ và tính chìm nhẹ nên giúp làm bong lớp dầu bám trên bề mặt. Nếu vết bẩn cứng đầu hơn, các bác có thể rắc baking soda lên, nhỏ thêm chút giấm trắng, để sủi bọt một lát rồi lau lại. Nhưng bếp muốn dễ lau thì mình nên lau thường xuyên. Đừng để dầu mỡ đóng cả tháng rồi mới xử lý, lúc đó chà rất cực. Cách thứ 6 là làm sạch bồn rửa chén và giảm mùi miệng cống. Bồn rửa chén ngày nào cũng gặp dầu mỡ, nước canh, cơm thừa, rau vụn. Nếu không vệ sinh thường xuyên, nó rất dễ có mùi. Mình rắc một ít baking soda quanh bồn rửa, dùng miếng rửa chén chà nhẹ rồi xả lại bằng nước sạch. Bồn sẽ sáng hơn và bớt mùi hơn. Nếu miệng thoát nước có mùi khó chịu, mình đổ một ít baking soda xuống, sau đó đổ thêm giấm trắng.
Khi thấy sủi bọt thì để yên một lúc rồi xả lại bằng nước nóng vừa phải. Cách này chỉ hợp với trường hợp bẩn nhẹ hoặc có mùi nhẹ. Nếu cống nghẹt nặng do rác, tóc hay dị vật thì phải dùng dụng cụ thông cống. Cách thứ 7 là vệ sinh lò vi sóng. Lò vi sóng dùng lâu ngày rất dễ bám mùi đồ ăn, nhất là khi mình hâm cá, hâm thịt kho, hâm đồ có nước sốt, mùi bám lại rất lâu. Các bác lấy một cái chén chịu nhiệt, cho vào ít nước và một muỗng nhỏ baking soda, rồi đặt vào lò vi sóng, quay khoảng 1 đến 2 phút. Hơi nước bốc lên sẽ làm mềm những vết bẩn bám bên trong lò. Sau đó mình để nguội một chút, rồi dùng khăn sạch lau lại. Các bác nhớ cẩn thận khi lấy chén nước ra, vì nước có thể rất nóng. Cách thứ 8 là làm sạch thớt và khử mùi thớt. Thớt dùng để cắt cá, cắt thịt, cắt hành tỏi. Nếu rửa không kỹ thì rất dễ bị ám mùi. Mình rắc một ít baking soda lên mặt thớt, nhỏ thêm vài giọt nước cho hơi ẩm, rồi dùng nửa trái chanh hoặc miếng bọt biển chà nhẹ khắp mặt thớt, sau đó rửa lại thật sạch bằng nước. Cách này giúp giảm mùi tanh, mùi hành tỏi và làm mặt thớt sạch hơn. Nhưng nếu thớt gỗ đã bị nứt sâu, mốc đen hoặc có mùi hôi lâu ngày không hết thì tốt nhất nên thay thớt mới, vì những khe nứt sâu rất khó làm sạch hoàn toàn. Cách thứ 9 là khử mùi thùng rác sinh hoạt. Thùng rác trong bếp, nhất là nơi mình bỏ vỏ rau, vỏ trái cây, xương cá, thức ăn thừa, rất dễ có mùi hôi. Sau khi đổ rác và rửa thùng sạch, mình để thùng khô rồi rắc một lớp mỏng baking soda ở đáy thùng. Sau đó mới lót túi rác vào. Baking soda sẽ giúp hút bớt mùi khó chịu, nhất là trong những ngày trời nóng. Mình cũng có thể rắc một chút baking soda lên lớp rác hữu cơ trong thùng, nếu hôm đó rác có mùi nặng nhưng chưa tiện đem bỏ ngay. Cách thứ 10 là làm sạch bàn ghế ngoài sân và những góc bị bám bẩn. Bàn ghế ngoài sân, kệ để đồ, lan can, bậc thềm, sau một mùa mưa nắng thường bị bụi, vết nước bẩn hoặc rêu nhẹ bám lại. Mình pha baking soda với nước thành hỗn hợp hơi sệt, dùng bàn chải mềm chà lên chỗ bị bẩn, sau đó rửa lại bằng nước sạch. Với bàn ghế nhựa, cách này khá tiện, nhưng với bề mặt sơn, gỗ hoặc vật liệu dễ trầy, các bác nên thử trước ở một góc nhỏ. Thấy ổn rồi, hãy lau toàn bộ. Cách thứ 11 là khử mùi trong nhà tắm. Nhà tắm, nhất là khu vực cống thoát nước, góc đặt dép, thảm chùi chân, rất dễ có mùi ẩm. Mình có thể rắc một ít baking soda ở khu vực cần khử mùi, để một lúc rồi chà nhẹ và xả sạch lại bằng nước. Với dép đi trong nhà tắm, mình rắc chút baking soda, chà bằng bàn chải, rồi rửa sạch và đem phơi nơi thoáng gió. Dép sẽ bớt nhớt, bớt mùi, đi cũng dễ chịu hơn. Nhưng muốn nhà tắm hết mùi lâu dài thì vẫn phải giữ khô thoáng. Sau khi tắm, nên mở cửa hoặc bật quạt thông gió, đừng để lúc nào cũng ẩm ướt. Cách thứ 12 là làm sạch bình nước, ly tách bị bám mùi, bình giữ nhiệt, chai nước, ly uống trà, ly cà phê, dùng lâu ngày rất dễ có mùi hoặc bị bám màu. Mình cho một muỗng nhỏ baking soda vào bình, thêm nước ấm, lắc đều rồi để khoảng 15 đến 20 phút. Sau đó rửa lại thật sạch. Với ly tách bị bám màu trà hoặc cà phê, mình có thể dùng baking soda chà nhẹ bằng miếng rửa chén mềm. Vết ố sẽ mờ đi khá nhiều. Nhớ rửa lại nhiều lần bằng nước sạch để không còn vị lạ trong bình. Cách thứ 13 là khử mùi hộp nhựa đựng thức ăn. Hộp nhựa đựng tác kho, thịt kho, cà ri, dưa chua, mắm. Sau khi rửa xong, nhiều khi vẫn còn mùi. Mình cho vào hộp một ít nước ấm, thêm một muỗng nhỏ baking soda, đậy nắp lại, rồi lắc đều, để khoảng 15 phút. Sau đó rửa lại bằng nước rửa chén như bình thường. Nếu hộp đã bị trầy xước nhiều, ố vàng hoặc bám mùi lâu ngày không hết, thì nên thay hộp mới, nhất là hộp dùng để đựng đồ ăn nóng. Cách thứ 14 là làm sạch son nồi bị cháy nhẹ. Nấu ăn mà lơ là một chút là đáy nồi có thể bị cháy khét. Nếu vết cháy nhẹ, mình rắc một lớp baking soda xuống đáy nồi, thêm chút nước cho ngập phần cháy, rồi ngâm khoảng 20 phút. Sau đó đun ấm nhẹ vài phút, tắt bếp, để nguội bớt, rồi dùng miếng rửa chén chà lại. Những mảng cháy nhẹ sẽ dễ bong hơn. Với nồi chống dính,
Các bác không dùng miếng chà kim loại, không cạo mạnh vì trầy lớp chống dính là rất không nên. Cách thứ 15 là làm sạch khăn lau bếp bị hôi. Khăn lau bếp dùng mỗi ngày nên rất dễ bị hôi chua nếu giặt không kỹ. Mình ngâm khăn trong nước ấm pha một ít baking soda khoảng 20 phút, sau đó giặt lại bằng xà phòng và phơi thật khô dưới nắng hoặc nơi thoáng gió. Nếu khăn đã quá cũ, bị nhớt, bị mốc đen hoặc giặt hoài vẫn hôi thì đừng tiếc. Mình nên thay khăn mới vì khăn bếp bẩn là nơi rất dễ giữ vi khuẩn. Như vậy là hôm nay cô Ba đã chia sẻ với các bác 15 cách dùng baking soda trong sinh hoạt hàng ngày. Baking soda rẻ, dễ mua và dùng được nhiều việc, nhưng mình vẫn nên dùng đúng cách, dùng vừa đủ, chà nhẹ tay, thử trước ở một góc nhỏ nếu bề mặt dễ trầy và nhớ rửa lại sạch sau khi dùng. Đừng nghĩ baking soda lành thì dùng bao nhiêu cũng được, cái gì dùng quá tay cũng có thể gây phiền phức. Hy vọng video hôm nay giúp các bác có thêm vài mẹo nhỏ để chăm sóc nhà cửa nhẹ nhàng hơn, sạch sẽ hơn và tiết kiệm hơn. Nếu các bác thấy hữu ích, nhớ bấm thích, đăng ký kênh và chia sẻ video để ủng hộ cô Ba Garden nha. Cảm ơn các bác đã xem video. Chúc các bác luôn có căn nhà sạch sẽ, khu vườn xanh tốt và hẹn gặp lại các bác trong video tiếp theo.